Có một nơi ở Đông Nam Á mà chỉ cần ghé thăm bạn sẽ bị mê hoặc bởi sự hòa quyện đặc biệt giữa văn hóa, lịch sử và ẩm thực. Những con phố ở đây mang vẻ đẹp cổ kính với kiến trúc kết hợp giữa phong cách Á Âu, những ngôi chùa rực rỡ và các bức tranh tường đầy màu sắc cũng kể lại những câu chuyện thú vị qua thời gian. Hiện tại mình đang ở Art Street. Đây là một con đường mà hai bên tường đều có những cái bích họa ở đây này. Đây cũng là thiên đường dành cho những người yêu thích ẩm thực. Bạn sẽ tìm thấy đủ loại món ăn ngon, từ đồ ăn đường phố thơm nước mũi đến những món ăn truyền thống được chế biến cầu kỳ. Mỗi món ăn không chỉ ngon mà còn phản ánh sự đa dạng của nền văn hóa nơi đây. Kiểu uống trà thì cái bánh bao này sẽ ăn với kiểu uống trà giống như người Hoa. Không chỉ có thế, vùng đất này còn có những ngọn đồi xanh tươi, bãi biển yên bình và bầu không khí thư giãn khiến ai cũng cảm thấy dễ chịu. Và không khí trên đây là hơi sương mù và có những hàng thông rất là giống Đà Lạt. Đó chính là Penang, một nơi mang đầy sức hút và chờ bạn đến khám phá. Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Ngày hôm nay mình đang đứng tại sân bay Penang của Malaysia. Và trước khi bắt đầu tập vlog ngày hôm nay thì chúng ta hãy cùng tìm hiểu một chút Penang ở đâu. Penang nằm ở bờ biển Tây Bắc của bán đảo Malaysia, có diện tích nhỏ thứ hai nhưng lại là bang đông dân thứ 8. Tên gọi Penang bắt nguồn từ tiếng Mã Lai Palau Pinang, có nghĩa là đảo quả cau. Đối với người Việt Nam, nơi này còn được biết đến qua ghi chép lịch sử thời nhà Nguyễn với tên gọi Tăng Lan Dữ. Ban đầu Penang thuộc vương quốc Kedah, nhưng vào năm 1786 Penang đã được nhượng lại cho người Anh. Trong Thế chiến II, Penang lại rơi vào sự cai trị của quân đội Nhật. Đến năm 1963, Penang chính thức trở thành một bang của Malaysia. Chào buổi sáng mọi người, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Hiện tại mình đang ở Penang của Malaysia. Thì chiều hôm qua mình đã đến Penang rồi, nhưng mà do hơi mệt nên sáng nay mình mới bắt đầu đi review cho các bạn xem. Thời tiết của Penang hiện tại đang là mưa nhẹ, bầu trời nó hơi âm u. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi ăn sáng một món ăn sáng theo kiểu local của người dân địa phương nhé. Bây giờ là 8 giờ sáng ở Mã Lai, tức là khoảng 7 giờ sáng ở Việt Nam. Thì mình đi trên đường phố thì hầu như là toàn là người dân địa phương, người ta đi mua đồ ăn sáng thôi, chứ không có khách du lịch bao nhiêu. Cái quán mình đang đứng đây là To Sun Cafe. Đây là một cái quán nổi tiếng, thì chưa có bàn nên mình phải đứng mình chờ xếp hàng. Cũng phải đâu đó còn hơn 10 người nữa mới tới lượt mình. Ok, sau khi chờ khoảng 5-7 phút thì cuối cùng cũng có bàn rồi. Mình chờ cũng nhanh lắm. Có nhiều người ta không có đủ kiên nhẫn, người ta thấy hàng dài quá người ta bỏ về luôn. Thì chắc chờ nó rất là nhanh nên chịu khó tí. Ăn ra rồi, thì cái này là có một cái ca trứng này, trứng lòng đào ở trong này. Một cái bánh mì nướng, bánh mì nướng, và mình có gọi một cái ly cà phê. Cà phê này là Connect cà phê hòa tan thôi, nó không có gì hết. Ở trong cái bánh mì này hình như nó có bơ đậu phụng mà. Mình chấm vào đây nha. Đó. Cái vị này hình như bơ này bơ đậu phụng nè, nó vừa béo vừa ngọt, mà chấm với cái này á là trứng gà, nó hợp lắm nha. Trứng gà này không, nó hơi mặn, nó có vị mặn ở trong nữa đó. Ngọt béo, có vị giòn của bánh mì xong với vị mặn của trứng gà ở trong nữa, ăn rất là hợp, rất là ngon. Xếp hàng gần 10 phút mà vô ăn khoảng tầm 3 phút rồi.
Ông chú ông vô sau mình, ông ngồi chung bàn với mình thì giờ ông mới ra đồ mà mình ăn xong rồi. Món tiền của mình là hết 10 ringgit, tức là khoảng 60.000 đồng Việt Nam. Thì bây giờ hàng người xếp hàng người ta vẫn còn đứng đây nè. Đó, vẫn rất nhiều người muốn nếm thử cái vị bánh mì nướng và trứng gà hồng đào. Sau khi uống cà phê xong rồi thì hiện tại mình đang trên đường đi tới con đường nghệ thuật, tức là Armenian Street. Thì bây giờ thời tiết nó cũng đã hửng nắng lên rồi, thì tới đó mình sẽ chụp hình đẹp hơn. Mình đã tới cái con đường là Armenian Street. Thì đây là một cái khu phố cổ gọi là Georgetown, giống như phố cổ ở Hội An vậy, và đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Và cái điều đặc biệt khi mọi người tới đây ấy, là mọi người thường tìm những cái bức tranh người ta vẽ trên tường và người ta check in rất là nhiều. Có mấy cây dù mà treo ở trên đỉnh này nè, treo trên trời này nè, cũng rất là nổi tiếng và mọi người cũng hay tới đây để chụp hình lắm. Để mình quay cho các bạn xem nhé. Bây giờ là 11 giờ kém bên này, tức là khoảng 10 giờ sáng ở bên Việt Nam. Thì nó bắt đầu nó nắng lên rồi, đi đường nắng. Có mấy bạn người Việt Nam cũng mặc sườn xám rồi chụp hình, mình tưởng đâu là người Mã Lai không à. Là bức tranh vẽ hai em bé ngồi trên chiếc xe đạp và rất là nổi tiếng, và ở đây có rất nhiều người đang chờ xếp hàng để mọi người check in cái bức hình này. Hiện tại mình đang ở Art Street ở tại Penang. Đây là một con đường mà hai bên tường đều có những cái bức họa ở đây này, rất là nhiều. Đó. Ở đây có cái bức tranh là em bé ngồi trên xe mô tô rất là nổi tiếng. Thì thanh niên nào mà tới đây cũng đều muốn chụp hình với em bé này hết, tại vì cái xe mô tô này là biểu hiện của sức mạnh manly, đàn ông mà. Mình đi tiếp xuống phía này nhé. Ở đây mình thấy quán Việt Nam này, Vietnamese phở and coffee. Vietnamese coffee thì đó là cà phê phin của mình. Thì khi sáng mình có ngồi uống cà phê thì mình có gặp một cái bạn đó là người Mã Lai, thì mình có ngồi nói chuyện. Thì mình hỏi là ở Penang hoặc là Mã Lai thì tôi nghe nói là có nhiều người Việt Nam lắm, thì có đúng không? Thì họ bảo là đúng rồi, thì người Việt Nam qua đây người ta mở quán cà phê, mở quán ăn. Thì có một số người còn đi gọi là nanny nữa, đi làm nanny tức là đi làm người giữ trẻ nữa. Tại mình đang đứng ở đây là con đường Labor China. Đây này nè. Thì rất là hay. Phía bên này, con đường này là Labor China này. Đấy. Rồi, qua bên này nhá. Xoay 180 độ. Đây là ngã tư nè. Xoay 180 độ. Đây, phía sau lưng mình là con đường kia, bên kia là của người Ấn Độ, là khu Tiểu Ấn.
Thì hai bên, một bên là khu Chinatown, bên là Little India. Bên kia đường thì mình thấy một cây hoa giấy rất là to. Lần đầu tiên mình thấy cây hoa giấy nó to như thế, chắc là cây cổ thụ. Đây nè, hoa giấy nè. Nhưng mà cái cây nó cao, nó to lắm nè. Nó giống một như một cái cây đa cổ thụ vậy. Ồ, cái cành nó to không? To hơn cái cổ tay của mình luôn. Hiện tại mình đang đứng ở Hindenburg Depot. Thì trước đây ấy, nơi này là một cái bến xe buýt, sau đó người ta bỏ hoang và hiện nay người ta đang cải tạo lại trở thành một khu triển lãm. Đây chính là cái khu triển lãm đó nè. Bây giờ mình vô bên trong thử xem thử bên trong có gì không nhé. Đã bán cà phê này. Có những cái quầy bán đồ lưu niệm hoặc là ăn uống phía bên kia này. Quần áo trang phục người ta bán phía bên này. Nhìn chung ấy, thì khu này giống cái khu mà One Nim Man ấy, mà mình đã có dịp review ở Chiang Mai. Thì bạn nào chưa xem cái khu đó thì có thể quay lại tập ở Chiang Mai của mình ấy, thì có thể tham khảo cái tập đó nhé. Nobody is going to charge you guys for this, no worry. Bên kia là có nhạc sống. Cái này chị này chỉ mời mình ăn thử nè. Excuse me, what is this? This one is garlic sauce. Garlic sauce, garlic sauce. From Lebanese. Cái này là bánh mì có garlic sauce, tức là sốt bơ tỏi, sốt tỏi. This one is yogurt cheese. Yogurt cheese. Yogurt cheese, tức là sữa chua. This one I regret. This one. Ok. Ăn cái tỏi này á, hai cái vị bơ, một cái là yogurt, một cái là garlic, thì hai cái này đều có cái sốt tỏi ở trong đó, thì mình ăn là rất là đậm vị tỏi. Hình như chị này chỉ mời mình ăn, thì mình coi thử. How much is this? This one is 30. 30. Tức là một cái lọ này là 180.000. Arabic. It's Arabic. Ả Rập. Cái này là đồ ăn của Ả Rập. Ok. Where are you from? I'm from Vietnam. Vietnam. Yeah. Yes, so sorry, I'm not similar with the Arab food. So, but I will introduce my friend. If they come here, they will visit you. Okay, thank you so much. Ok, đồ ăn ra rồi mấy bạn. Mình gọi một cái đĩa miếng xào và một ly cà phê đá. Ly cà phê này là có giá khoảng 15.000. Còn cái đĩa này 8 ringgit, có nghĩa là khoảng 48-50.000 một đĩa này.
Thì mình sau một hồi quan sát đấy, đây không phải là một cái quán nha, mà nó là gồm có nhiều quán, mỗi quán là một gian thế này, nó giống như một cái phút quạt nhỏ ấy. Thì bạn vô đây bạn ngồi, bạn order ở quầy nào thì người ta sẽ mang tới cho mấy bạn. Ví dụ như hai cái bếp phía bên kia là người ta rất là bận, người ta chiên xào nấu liên tục, còn cái ông chú ngồi sau mình này, ngoài ngồi sau mình này, ông ngồi cùng thiêu à. Đây là miếng này, mình sẽ ăn thử một cái miếng không nhé. Miếng này người ta sẽ xào với trứng gà và trứng vịt gì đó, có giá nữa này. Đó. Con tôm. Cái này là lạp xưởng này. Đó, mình review mà mấy cô ở đây ai cũng nhìn nhé. Sau một hồi ăn thì mình cũng ăn hết cái đĩa này rồi. Thì ngồi cái miếng xào ra thì ở đây còn có mì xào nữa. Thì đây là một món ăn truyền thống của người Singapore và người Mã Lai. Ở Thái Lan cũng có món này luôn. Thì bạn nào có dịp sang đây hãy thử những cái món ăn truyền thống của người dân địa phương này nhé. Hiện tại mình đang đứng ở khu Công Si, tức là cái từ đường của nhà dòng họ Khu. Thì giá vé vào cổng là 15 ringgit. Thì mình phải dán cái vé vô trên ngực này để người ta biết là mình đã mua vé. Thì 15 ringgit thì tương đương với khoảng là 90.000 tiền Việt Nam mình. Thì bây giờ mình sẽ dẫn các bạn vào bên trong mà tham quan cái khu từ đường của nhà họ Khu này nhé. Và cái nhà họ Khu này cũng rất là nổi tiếng đối với cộng đồng người Mã Lai cũng như người Singapore. Và có một tác giả mà rất là nổi tiếng về cái lĩnh vực là viết sách self-help, đó là Adam Khu. Anh đó là người Singapore, thì ảnh cũng mang cái họ của họ Khu, của cái dòng họ này. Đây xung quanh thì người ta giăng lưới rách rồi này. Đây. Thì người ta cũng, đây là cái sảnh vào, thì người ta có treo những cái đèn lồng theo kiểu Trung Hoa, và cái trần nhà người ta chạm trổ và mạ vàng rất là đẹp, nhưng mà hơi bụi. Because it's the Dragon's Mountain Fall. Right? Yeah, and you see they make this one. I think there are two purposes down here. One thing is to force you to make a vow to pay respect to their ancestor people. The other one, thì có cái bục cửa này, thì giống với cái nhà cổ của mình, của Việt Nam mình ngày xưa, để gọi là để tránh tà ma. Tại vì khi người ta làm cái bục gỗ cao như thế này ấy, thì người ta quan niệm là những cái thứ xấu xa, tà ma người ta không có thể nhảy qua được cái bục này. Yeah, I show you next door. I show you the country. So, all of those people, okay. Cái cây này là các bích họa. Những cái vị gọi là La Hán. Phía bên kia cũng có những cái bức tường bên kia cũng có những bức bích họa. Nhà họ Khu này nó được xây dựng vào cuối thế kỷ thứ 19, thì đâu đó được 50-60 năm gì đó, sau đó nó cháy. Sau đầu những năm 1900, khoảng năm 1902 thì người ta xây lại một cái nhà theo cái kiểu y hệt như cái nhà cũ, nhưng mà với cái diện tích và quy mô nó nhỏ hơn xíu. Vừa rồi chúng ta đã tham quan cái nhà thờ của nhà họ Khu.
Thì theo mình với giá vé gần 100.000 như thế mà vô trong đó thấy chả có gì hết. Thì các bạn nào thích thì tới cho biết cũng được, còn không thì bỏ qua địa điểm này, mình thấy cũng không cần thiết phải thăm đâu. Các bạn đi chơi phía ngoài này cũng đã nhiều cái đẹp rồi. Ok, hiện tại mình đang ở trước dinh thự Peranakan. Bây giờ mình sẽ vào bên trong nhé. Buy ticket. Ok. Mình đã mua vé rồi, mua vé xong thì người ta đóng cái dấu trên tay mình này. 25 ringgit thì tương đương với khoảng là 150.000. Phía trên kia là giếng trời này. Thì cái nhà người Hoa ở đây như ở đâu người ta cũng làm cái giếng trời hết để lấy sáng. Đây là cái lối vào của mình vào lúc nãy. Đây là cái quầy mua vé. Thì đây là những cái bộ bàn ghế của ngày xưa đang ngồi. Đây là cái nhà chính này, hai bên đều có ghế, bên này cũng có ghế. Đây là cái nhà ăn đó. Cái nhà này người ta làm theo cái hình chữ điền, có nghĩa là hình vuông ấy, thì sẽ có 4 ngăn. Ngăn đầu tiên là lối vào này, cái ngăn này ngăn tiếp khách. Cái đường đây là đường lên lầu, thì người ta đã không cho lên cái cầu thang này nữa, thì vẫn có người sống ở phía trên này nên cái này là tư gia của người ta không cho mình xâm nhập. Và cái phía bên này là cái phòng ăn. Cái kiến trúc của cái nhà này ấy, thì nó kết hợp đủ thứ hết, có Trung Hoa, có Mã Lai, có cái đèn chùm này là của phương Tây này đó. Bộ bàn ghế tròn rất là đặc trưng. Thì mấy cái quán ăn của mình ấy, hoặc là quán cà phê mà của người Mã Lai ấy, mà mở theo phong cách của local ấy, thì người ta đều có sử dụng cái bàn tròn hết, ít chỗ nào sử dụng bàn vuông. Đây là cái bàn ăn. Cái đèn này như đèn pha lê đó. Bộ đồ ăn theo kiểu phương Tây ha. Khó nó vỡ là người ta bắt đèn nữa. Vô đây. Đi vô đây thì thăm giống như một cái nhà trong một cái bộ phim của ngày xưa ấy. Rất là nhiều thứ. Sau khi tham quan xong cái nhà Peranakan này ấy, thì mình mới biết là cái vé mình vào cửa khi mình mua 25 ringgit, tức là 150.000 ấy, thì là bao gồm luôn cái phần hướng dẫn viên. Nhưng mà mình vô nhanh quá, họ chưa kịp dẫn mình đi, mình đã chạy tốt đi xung quanh rồi. Khi mình đi xong thì mình mới thấy có cái tour mới vào, thì thôi, nếu mà vào lại thì vẫn được, nhưng mà thôi, mình đã đi rồi thôi. Mình vừa mới mua một bát chè ở một tiệm rất là nổi tiếng. Bình thường phải xếp hàng, nhưng mà mình may mắn mình vô có luôn. Lúc đó ít người. Cái này có cái mùi của đậu đen, đậu đỏ, chè đậu đỏ. Chè đậu đỏ này. Vị ngọt vừa. Đá thì người ta làm đá bào đó. Ăn rất là mát. Có cọng bún màu xanh xanh này nè. Một hộp như này là 5 ringgit, tức là khoảng 30.000 tiền Việt Nam mình. Okay. Sau khi mình ăn chè của ông chú phía trên kia xong ấy, thì cách cái quán chè đó có mấy bước chân thôi, thì có cái quán là Penang Roast Famous Laksa, tức là một cái món mì nổi tiếng của ở Penang. Thì ăn cái này thì hơi ngược, mình ăn ngọt trước mà ăn muốn mặn sau, nhưng mà thôi kệ, giờ bụng mình vẫn còn ăn được nên mình sẽ vô mình ăn thử cái món Laksa. Đó là một món mì truyền thống của người Mã Lai.
Quán nào nổi tiếng ngon ngon tí là phải đứng xếp hàng. Giờ mới 5 giờ kém thôi mà mọi người đã đi ăn rất là nhiều rồi. Ok, cái tô laksa của mình ra đây rồi các bạn. Cũng không quá to mà mình gọi thêm một cái ly nước chanh. Đây, bây giờ mình sẽ ăn thử laksa nhé. Laksa này mình nhìn sơ qua thì giống như sợi nó giống như sợi bún của mình này. Không phải giống bánh canh. Ở trong này là có hành nè, hành tây, cái này cái gì đó nó ăn nó hơi chua chua, nhưng mà cũng ngon. Đó. Phân tích bóc tách cái thành phần của này trước nha. Cái này thì làm salad, thử miếng nước à. Nó hơi cay cay chua chua. Đó, cũng được. Đó, cái tô mình thấy ở đây á, họ bán cái gì nó cũng có tô hoặc là cái đĩa nó cũng nhỏ nhỏ thôi nên ăn nó rất là dễ. Nhưng mình ăn bên này không no mình đi qua mình ăn tiếp món khác nữa, chứ không phải là cho một cái tô chả bá lửa rồi ăn không hết rồi. Ăn hoặc là ăn một tô mình no rồi mình không ăn được cái gì nữa. Cái này nó giống đồ Thái, giống đồ Thái thôi, nhưng mà đồ Thái sẽ cay hơn, còn cái này là nó cay vừa thôi, nó hơi the the và nó chua. Đó. Mới đầu mình tại vì mình mới ăn chè bên kia, mình qua đây mình ăn cái đồ cay cay chua ấy thì cái lưỡi nó kiểu như lạ vậy, nhưng mà ăn vài miếng nó quen ấy, cảm giác nó ngon nha. Đây cũng là một cái món với cái món miếng trộn khi trưa mình ăn, và cái bún này nè, bánh canh bột lọc nè, gọi là mì truyền thống của người Malai. Thì các bạn sang Malai thì ở đâu cũng có bán ấy, thì nên thử những cái món mà địa phương như thế này nhé. Thì trong này các bạn nhìn kỹ nè, trong cái tô này mình xem là có cái cá trong này. Đây là bún kiểu như bún cá đây nè, cái miếng cá này không có vụn đấy, con cá người ta xé ra đây. Cá hàng gì mình ăn vô nó nghe mùi cá nhưng mà nó không tanh. Thì ăn gần hết cái bát mì của Mã Lai này ấy, thì mình nhớ lại cái vị này. Lúc đầu mình ăn 1-2 cái muỗng đầu tiên vô mình cứ ngờ là cái vị này mình đã quen ăn ở đâu đó rồi, nhưng mà lúc khi mình đang ăn thì mình nghĩ lại ấy, thì hình như mình đã ăn cái này ở bánh canh cá ở Việt Nam hay là ở đâu đó mà mình không nhớ ra được. Và cái ly nước chanh này thì người ta cho một cái miếng chanh rất là to ở trong này. Đó. Uống vô hình như họ không cho đường ấy, mình không có cảm nhận được cái vị ngọt, nhưng mà vị thơm của chanh á rất là thơm. Và cái quán này mà mình thấy đánh giá rất là ngon đấy. Các bạn nào mà tới Việt Nam thì nên thử quán này đấy. Hiện tại mình đã quay trở lại Armenian Street, thì mình sẽ quay cho các bạn xem vài quán bán đồ lưu niệm nhé, và review giá cả thử xem thử nó đắt rẻ như thế nào. Ở đây có mấy cái magnetic để dán lên tủ lạnh này. Thì 3 cái là 10 ringgit, tức là khoảng 60.000, tức là 20.000 một cái. Thì cái này giá này cũng bằng với cái giá bên Singapore ấy. Singapore mình mua một cái này là cũng 1 đô, thì cũng tương ứng với là 20.000 rồi. Thì có rất là nhiều mẫu mã đây, rất là đẹp. Ok,
Cái này hình như là cái để mình lót ly á. What is this? Coaster. Coaster. Okay. Đây là cái móc khóa này. Móc khóa I love Penang. Thì 10 ringgit là 5 cái. Đó, mỗi cái như vậy tính 6 cái. 10 là mỗi cái 10.000. Đó, có cả tiền luôn này. Mấy cái hộp bài 23 ringgit hộp card cho trẻ em chơi. Mấy cái lá cờ này, mấy lá cờ để mình gắn lên cái ba lô ấy, thì mình đã đi tới cái quốc gia nào thì mình lấy cái này mình gắn đây. How much one? 5 cent. 5 ringgit. 5 ringgit. Tức là 30.000 một cái như thế này. Sau một hồi hỏi chị kia mình cũng phải mua cái gì đó, chứ chẳng lẽ hỏi mà không mua. Thì mình có mua cái mũ là có chữ Penang ở trên đầu này. Với cái giá là 18 ringgit thì khoảng là 110.000 tiền Việt Nam. Thì nó cũng không có giá cả phải chăng, không có đắt. Và nãy cái chị bán hàng kia chị biết mình là người Việt Nam luôn. Mình hỏi là tại sao chị biết tôi là người Việt Nam. Chị hỏi là tại vì chỉ có rất là nhiều bạn là người Việt Nam, nên chỉ thấy người Việt Nam phát là chỉ nhận ra luôn. Cũng có một cái tiệm bán đồ lưu niệm rất là to này, giống như một cái siêu thị mini vậy. Thì mình sẽ vô đây mình xem nhé. Đó. Đây này, giá cả nó cũng xem nhau à. Ví dụ như 3 cái mà dán tủ lạnh này, mua một cái là 3 đồng 9, còn mua 3 cái là 10 đồng. Có cửa hàng này ở Penang nhưng mà lại trang trí theo phong cách của Hội An nha. Hội An thì cái kiểu của nó là cửa hàng nào nó cũng sẽ sơn màu vàng hết. Và đèn lồng này sẽ treo phía trước này. Ngày hôm nay mình cũng đã đi rất nhiều rồi. Hẹn gặp lại các bạn vào ngày mai nhé. Các bạn đừng quên bấm like video và ấn nút đăng ký kênh. Cảm ơn các bạn. Chào buổi sáng các bạn. Hôm nay là ngày thứ 3 mình ở tại Penang. Hiện tại bây giờ là 8 giờ sáng. Mình sẽ đi tìm một quán cà phê nào đó để mình ăn sáng uống cà phê. Và sau đó dẫn các bạn đi khám phá Penang. Là cảnh đường phố của Penang vào lúc 8 giờ này. Các hàng quán hầu như là chưa mở cửa. Ngay cạnh khách sạn mình có quán cà phê này là Urban Daybreak. Thì mình sẽ vô đây nha. Ăn sáng xong mình sẽ đi tiếp. Quán cà phê này nhìn bên ngoài nó hơi nhỏ nhưng mà vào bên trong nó rất là sâu, nó có 2 tầng. Và như quán cà phê này có cả mang cả chó mèo vào bên trong nữa, nên nhiều người rất thích mang thú vật tới đây để đi ăn sáng uống cà phê. Còn mà mình ăn cũng gần hết cái đĩa bánh rồi, còn một miếng này thôi. Nhưng mà bơ thì ăn không hết. Bơ chỉ ăn hết được nửa cái âu này thôi, còn nguyên một cái âu mới này mình để riêng nè. Hiện tại mình đang đứng ở Penang Hill, thì mình mới vừa vào trong quầy kia. Thì cái vé của mình là đây, cả lượt lên và xuống là 30 ringgit, tức là khoảng 180.000. Và bây giờ mình sẽ đi vào bên trong và cùng khám phá Penang Hill nhé.
khoảng 5 tới 7 phút đi tàu thì bây giờ mình đã lên trên đỉnh của Penang, thì nhìn xuống có thể nhìn xuống toàn bộ cái thành phố Penang, và không khí trên đây là hơi sương mù và có những hàng thông rất là giống Đà Lạt. Mặc dù sương mù rất là nhiều nên mình không thấy rõ cảnh phía dưới, nhưng mà nhìn chung thì rất là đẹp và không khí rất là trong lành. Ở đây người ta làm các lối đi bằng đá mài này. Thì cái này là cái đèn, hình như đèn về năng lượng mặt trời này. Đây. Ở dưới này là mấy cái bóng đèn này. Đó. Và cái lan can thì sắt để mình tránh rơi ngã sang hai bên nhé. Mình có thể nhìn sang phía bên kia này, phía bên kia là có một cái đám mây sương mù. Thì hồi nãy là sương mù nó ở phía bên này này. Bây giờ gió, hồi nãy có một cơn gió nó thổi hết từ bên này chuyển qua đây. Bây giờ mình nhìn nó rất là trống trải và nhìn có thể toàn bộ hết. Các bạn thấy theo cái tay mình chỉ này, đây là cái cây cầu vượt biển nối hai cái phần của Penang lại, phần phía bên này và phần phía bên kia. Penang thì gồm hai phần. Thì cây cầu này dài khoảng là 13,5 km và được làm từ năm 1985. Phía bên này thì có mấy cái kính viễn vọng, thì có thể bỏ vào đây là 1 ringgit, thì có thể đứng xem khoảng tầm 2 phút. Đây là khu vực bán đồ lưu niệm. Rất là nhiều kiosk người ta bán quần áo, túi xách. Đi lên cao thì không khí nó càng thoáng mát và càng trong lành, thì lên đây còn có gió nữa. Rất là mát, ngay cả tiếng chim hót luôn. Các bạn có thấy sương mù nó thổi vào trong này không? Đó. Lên phía bên kia thì có cây thông nè, có những cái bụi hoa lá gì đó xanh, màu đỏ, màu vàng, nhìn rất là giống Đà Lạt. Phía bên này có một ngôi đền của người Ấn Độ nữa, nhìn rất là màu sắc, rất là sặc sỡ. Những ngôi đền như thế này thì mình thấy có ở Georgetown, ở Penang hoặc là ở Singapore. Thì những nơi nào có cộng đồng người Ấn sinh sống thì đều có những ngôi đền kiểu như thế này hết. Kia thì lúc nãy mình xem cái ngôi đền của người Ấn Độ, thì ở đây trên phía tây này, cách đó không xa, khoảng tầm vài chục thước thôi, thì có một cái ngôi đền của người Hồi giáo nữa. Bây giờ mình sẽ đi theo cái biển hướng dẫn này nhé. Đi theo hướng này là Penang Botanic Garden này, The Habitat Penang Hill và Jeep Track. Đây họ đề cái biển này là đây là cái bầu sinh quyển được UNESCO công nhận này. Thì vô trong đây là Habitat Cà phê và phải mua vé để vào. Thì giống như trời sắp mưa ấy, nó đang có dông tới, chắc lát nữa nó sẽ mưa. Đây là Habitat Cà phê. Thì phía trên ngay chỗ cây này thì cũng có cây hoa giấy này. Đó. Giống hoa giấy Việt Nam à. Thì mình mới vừa vào mua vé để tham quan cái bầu sinh quyển ở của Penang. Thì một vé như thế này là 60 ringgit, tức là khoảng là 370.000 tiền Việt Nam mình. Đây này, đây là cái cây cổ thụ, rất là nhiều cây to nha. Sương mù thì nó càng ngày nó càng nhiều, nó theo từng cơn ấy. Mà có gió thì nó bớt sương, còn không có gió nữa thì nó sương nó càng nhiều.
giờ mình sẽ đi qua cây cầu này. Đó, các bạn thấy sương mù không? Không thấy người phía trước luôn. Ở đây mình có con khỉ này. Các bạn nào đi ấy, mà gặp con khỉ này cẩn thận nha, chứ không có giật đồ. Khoảng 20-25 phút thì mình tới cái điểm tham quan chính của ngày hôm nay. Thì mình sẽ đi trên cây cầu này. Cây cầu này nó chạy xung quanh này. Nó còn hơi mưa, bây giờ nó tạnh mưa bớt rồi. Bây giờ mình sẽ lên trên này mình quay cho các bạn xem nhé. Họ làm cái cầu thăng sắt này để mình đi lên. Nó hình xoắn ốc. Mình đã lên tới nào rồi đây? Lên đây này thì mình thấy sương mù dày đặc, có thể nghe tiếng chim hót. Rồi phía sau lưng mình thì hơi có chút nắng một xíu thôi, và sấm nó vẫn còn rền. Thời tiết Penang mấy hôm nay nó cũng lúc nắng lúc mưa. Hôm nay đi là mình cũng hơi xui, lên trúng ngày trời mù ấy, nên không có nhìn được thấy được xung quanh. Còn không ngày thường thì sẽ nhìn xuống xung quanh này rất là xanh, cây cối nhiều, thỉnh thoảng thì mình có thể thấy khỉ trên đường đi nữa. Và nếu mà ít mưa hơn thì chim chóc nó bay ra ngoài nó tìm kiếm thức ăn ấy, thì mình có thể nghe thấy tiếng chim nhiều hơn nữa. Đây nhìn sang cái bảng này, cái này là cái sân này, cái sân nãy mình đi vô ấy. Thì hồi nãy cái bạn mà bán vé cho mình ấy thì bạn bảo là nếu mà trời mưa to ấy, thì người ta sẽ đóng che cái này lại. Nãy mua vé thì mình cũng hơi lưỡng lự, tại vì mình thấy trời nó hơi nổi giông lên và có cảm giác chuẩn bị sắp mưa. Nhưng mà mình suy nghĩ lại thì mình không biết là khi nào mình mới quay lại Penang lần nữa, và mình cũng muốn mua vé để tham quan và quay lại cho các bạn xem. Hiện tại mình đã tới ngôi chùa Ket Lok rồi đây, nhưng mà mình chưa có ăn trưa. Bây giờ mình sẽ đi tìm cái gì đó ăn để review cho các bạn xem. Sau đó sẽ mời các bạn cùng mình khám phá ngôi chùa này sau nhé. Ok, từ phía bên kia là chùa Ket Lok kìa. Mình sẽ đi bộ ra phía ngoài lại. Thì mình thấy một cái chỗ này là cái đường là Jalan Besar. Thì vô đây có một cái gọi là cái phút cột nhỏ. Ok, tìm được quán ăn mình thấy háo hức quá. Cái cho chị à? Wow, sư hầu ra rồi. Yeah, thank you. Yeah, cái cô đó cô tưởng mua đâu mình là người Trung Quốc, của lại có nói tiếng Trung. Đây, cái món mình của nasi lemak là một món ăn của người Mã Lai. Thì mình nói sơ qua tí, và mình gọi một cái ly nước chanh đó, để uống này. Nước chanh này có đường nhá, khác với nước chanh hôm qua mình uống. Vì hôm qua mình uống thấy nước chanh ngon quá, mình gọi lại ly nữa xem thử nước chanh Mã Lai nó có khác không. Thì khi mà mình trả tiền cái đĩa cơm này, là ly nước chanh này là 4 ringgit, tức là 24.000 Việt Nam. Còn cái đĩa này là 8,5 đồng. Thì mình có đưa thừa tiền, thì cái cô bán nước chanh á đưa thừa tiền cho các bạn bán cơm. Thì cô bán nước chanh á, cô bảo là không đưa cái tờ 10 đồng là đủ rồi, lát nữa người ta thấu lại. Thế là người ta cũng rất là thật thà, người ta mang tiền thừa lại người ta trả. Chứ hồi đó là mình nghe nhầm, mình tưởng đâu là hơn 10 đồng.
Cơm này nó người ta như có dừa á, không trứng nhưng mà dừa. Cái này nó hơi ngọt ngọt cay cay, không phải là tương ớt đâu. Cá khô, cá cơm này, cá cơm với là đậu phụng này. Đó. Mặn mặn ngọt. Ăn thử cái trứng muối nha. Một hột muối. Đó. Cơm truyền thống của người Mã Lai đây, đầy đủ hết. Cái này thì là tương ớt. Ăn thử này nhá, cái này không biết gì. Cà nướng đó, cà nướng. Cà nướng thì họ có cái sốt họ tẩm lên rồi người ta nướng ăn nó ngon. Ngon lắm. Mình ăn cũng gần hết cái đĩa cơm này rồi. Cơm nói chung là cơm của Mã Lai ăn rất là ngon. Nó cũng hơi giống cơm Việt Nam của mình. Và mình cũng đang đói bụng nữa. Sau khi ăn no rồi mình sẽ quay lại chùa Cát Lót Si để khám phá nha. Ở đây có bà cô này bán dừa nè. Lại làm thử trái dừa nhá. Hello. Yeah, coconut, how much? This one 1,900 coconut. This one normal coconut. How much? 1,900. 6 ringgit. 6 ringgit. Yeah. 6 ringgit per coconut. Coconut. Okay. 6 ringgit. The big coconut 6 ringgit, small 5 ringgit. Is that right? Okay, one. One straight one. Yes. 6 ringgit. Hồi nãy mình đi ăn cơm thì cô chú ở đây có mời mình uống nước dừa, nhưng mà mình chưa ăn. Mà uống nước dừa vô nó nặng bụng. Bây giờ ăn cơm xong rồi mình sẽ thử nha. Thank you. Nước dừa này nước ngọt á. Hiện tại mình đang ở trong khuôn viên chùa Cát Lót Si. Thì ngay chỗ lối vào thì mình có một cái hồ. Và trên hồ này người ta nuôi rùa rất là nhiều. Và ngay chỗ cái hồ này thì người ta bán mấy bó rau muống. Đó. Có vài bán rau muống. Đây, mọi người sẽ mua rau muống. Một bó rau, một ringgit thì khoảng là 6.000 thì được mấy cọng rau. Và mấy cái chị này sẽ cho rùa ăn. Mình đã tới chùa Cát Lót Si rồi đây. Đây là cái sân chùa, đồng thời cũng là bãi đổ xe. Nếu mà trên sân này đổ không hết thì dưới kia người ta còn có cái hầm để xe nữa. Thì nhìn cái chùa này rất là hoành tráng, giống như mấy cái bộ phim Trung Quốc ngày xưa mình hay xem TV vậy.
đi vào cái tòa tháp 7 tầng nhé. Thì mỗi vé ở đây là 2 ringgit một người, tức là khoảng là 15.000. Đây là cái tòa tháp 7 tầng ở phía sau lưng mình này. Ngôi chùa mà Ket Lossi này là ngôi chùa Phật giáo lớn nhất ở tại Malaysia. Đây, khuôn viên của nó rất là rộng. Đây cũng có cái dàn bầu này. Đó. Rất là nhiều trái. Ngồi đây chờ cái thang máy này này. Đó. Để đi lên thăm cái tượng Quan Âm cao 36 m. Thì mỗi lượt đi lên đi xuống như thế này là 6 ringgit, tức là khoảng là 35.000 tiền Việt Nam mình. Đây, hiện tại mình đang ở trước cái tượng Phật Bà cao 36 m, tượng Phật Bà khổng lồ. Và phía bên kia mình có thể ngắm toàn bộ cảnh Penang từ trên cao này, rất là đẹp. Chỉ đi 2 điểm, đó là Penang Hill và chùa Ket Lossi này đã hết ngày rồi. Du khách nó không quá đông, nhưng mà do mình chờ đợi nhiều ấy, cứ mua vé xong phải đứng xếp hàng đồ này kia, nên nó thành thử nó mất nhiều thời gian thôi. Chứ đi cái này mà nếu mà đi gom lại với nhau thì đi trong một buổi sáng là xong rồi. Ở đây người ta có cái khay này, khay chứa những cái lá săm. Thì mỗi cái lá như thế này sẽ là 1 ringgit, tức là khoảng 6.000 Việt Nam đồng mình. Và mọi người sẽ lấy đây có bút này, mình sẽ ghi vô và treo những cái lá săm đó vào ở đây. Hoặc là mình sẽ treo phía sau cái lư hương khổng lồ này này. Trời bắt đầu nó xuống giông rồi đây, chiều nay có vẻ chuẩn bị mưa này, các bạn nhìn thấy mây đen không? Đó, có thể lát nữa nó sẽ mưa. Trên đường mình đi xuống rồi, chuẩn bị thấy mưa nó bay bay rồi nè. Hôm nay mình sẽ dẫn các bạn đi ăn mì cà ri nhưng mà có tiết vịt ở trong đó, thì chúng ta sẽ thưởng thức nhé. Thank you. Đây người ta có một cái sốt nước dùng ở đây nè, mình chăng ở đây. Sau đó trộn lên. Cái này người ta có miếng này, vừa có miếng này, vừa có sợi mì này, mì vàng này gọi là mì trứng, tàu hũ, có tôm này, có huyết này là huyết vịt này. Nó mặn mặn béo béo như có nước dừa trong này nữa. Ăn thử mì vàng này. Ăn thử riêng mì vàng nhé. Mì vàng mềm mềm. Ăn thử cái miếng nào. Miếng cũng được. Con tôm này.
tôm tươi á. Bây giờ cái này là món signature của nó, đó là tiết vịt, tiết canh vịt đây. Đó. Ngon nhá. Nó có cái gì ở trong này không? Nó ngấm vô á, nó không phải là nó nhạt nhạt đâu. Được, ngon, nhưng mà mình thấy cái món này hơi mặn tí. Đây là món mì cà ri, người ta biến tấu lại một chút, người ta bỏ thêm cái tiết canh vịt ở trong này thì thành gọi là mì cà ri tiết canh vịt. Ok, nãy giờ mình ăn gần hết cái bát mì này rồi, thì ăn về cuối thì nó mới xuất hiện ra nhiều cái topping ở phía bên dưới. Cái này là rau mực nè, cái này là ngao sò gì đây. Tóm lại là cái bát mì á này nó hơi mặn tí, và mình cho hơi quá nhiều cái nước màu á, nên nó hơi cay. Thì bạn nào mà không ăn cay được ấy thì có thể là không có cho vào. Thì hồi nãy người ta bỏ sẵn trong cái muỗng á, nhưng mà mình lại tưởng đâu là nó không quá cay nên chan vô hết nha. Thank you. Món tiếp theo mình dẫn các bạn đi ăn là cơm gà Hải Nam. Thì cái quán này có gần là 50 năm tuổi đời rồi, gọi là quán cơm gà nổi tiếng nhất ở Penang này đấy. Bây giờ mình gọi một con gà trộn, vừa gà luộc và vừa gà nướng. Ăn thử nha. Sao thịt gà này nó có vị đắng nhiều. Ăn lại nè. Gà này nó đắng á, là do có nước này nè, có nước xì dầu này vô nên nó có hơi bị đắng tí. Để mình ăn lại nha. Thì do có cái nước này người ta chan vô, nước xì dầu á chan vô nên nó hơi bị đắng, không phải quá đắng đâu. Nó khác với cơm gà mình ăn ở Singapore. Cơm thì thơm mùi nước dừa, nhưng mà so với nước chấm này nè, nước chấm này với lại cái đĩa gà ở Singapore ăn thì mình thích gà bên Singapore hơn. Cái bát canh gà này người ta làm nấu từ hầm xương gà này, xương gà hầm với cải. Nói thì nói vậy thôi chứ mình ăn cũng hết đĩa gà.
với lại hết đĩa cơm rồi thì mình sẽ ăn nốt cái chỗ này luôn. Vị gà hơi, nó không phải nó đắng nhưng mà nó hơi lạ miệng, nó khác với cái vị gà bên Singapore. Thì cái gà Singapore á, thì sẽ phù hợp với cái khẩu vị của người Việt Nam hơn. Còn gà ở đây thì mình ăn nó thấy nó hơi lạ miệng, nên lúc đầu mình ăn nó chưa quen, ăn gần hết dĩa rồi mới thấy nó cũng ngon phết. Thì mỗi nơi, mỗi vùng đất có những cái bí quyết, những cái công thức nấu ăn nó khác nhau, cho ra những cái món ăn có mặc dù cũng là cơm gà nhưng mà lại khẩu vị của từng quán nó lại khác nhau, và từng người thưởng thức nó cũng có cảm nhận khác nhau nữa. Thì khi tới một cái nơi nào đó thì mình đều luôn muốn ăn thử những cái món ăn truyền thống, một kiểu như là quán ăn của địa phương á, để mình biết thử cái khẩu vị của người dân ở đó nó như thế nào. Sau khi ăn hết 2 tân vừa rồi thì mình cảm giác cũng hơi no. Và trước khi đi tìm một cái quán để ăn tráng miệng thì mình sẽ quay cái bầu trời ở tại Penang cho các bạn xem nhé. Hiện tại bây giờ là 7 giờ nhưng mà bầu trời nó vẫn còn sáng lắm. Đây là cảnh 7 giờ tối ở tại Penang, giống như 5 rưỡi 6 giờ chiều ở Việt Nam mình vậy. Ok, mình đang ngồi ở quán chè. Thì mình không biết cái chè này tên gọi là gì nữa, thì lát nữa mình sẽ để cái tên cho các bạn xem nhé. Mình sẽ ăn thử. Chè này ngọt thanh đấy, ngon đấy. Mình biết rồi, nhưng mà không nhớ tên của Việt Nam là cái gì. Cái này ấy là một cái trái ở trên rừng ấy, thì mình ngâm vô nước sôi, sau đó nó sẽ nở ra và người ta bóc cái vỏ đó đi thì cho đường vào ăn. Thì lúc nhỏ mình hay ăn cái này lắm, nhưng mà giờ mình quên cái tên cái trái đó là cái gì rồi. Ăn vô nó rất là mát. Nó còn có sợi gì đây nữa nè, có cái sợi gừng nè, có sợi gừng ở trong, với lại có cái gì đây, cái này có phải là sợi tuyết lê không? Ăn nó giòn giòn sụp. Cái này đỏ đỏ giống như trái kỳ tử. Ngon phết. Ngon quá. Trời nắng nóng mà ăn bát này rất là sướng. Mình cũng không biết quán này luôn. Hồi nãy mình trên đường mình đi tới cái tiệm cơm gà á, thì mình đi ngang qua quán này, thấy người ta bày biện với lại để những cái ấm trà ấm đồ mình thấy hay hay, và có mấy cái loại chè mà mình thích ăn ấy. Thì mình vô đây sau khi ăn cơm gà xong thì mình vô đây mình ăn. Mà không ngờ nó ngon thật. Một bát như thế này là khoảng là 8 đồng rưỡi. 8 đồng rưỡi là khoảng 50.000 tiền Việt Nam mình.
Vừa rồi mình đã dẫn các bạn dạo quanh một vòng ở khu phố cổ Georgetown vào ban đêm. Thì theo mình thấy thì vào buổi tối ở khu phố cổ này khá là vắng khách, không có nhiều lắm, và các cửa hàng hình như có vẻ cũng có thể là duy trì được cái tình hình kinh doanh như thế này. Thì mình hy vọng trong thời gian tới thì Penang sẽ đón nhiều khách hơn và không khí ở đây sẽ sầm uất và vui tươi hơn. Hành trình của mình ngày hôm nay xin được khép lại tại đây. Chúc các bạn ngủ ngon. Hẹn gặp lại các bạn vào ngày mai với những hành trình đầy thú vị và những món ăn hấp dẫn nhé. Chào buổi sáng mọi người, chúc mọi người một ngày mới tốt lành. Hôm nay là ngày cuối cùng của mình tại Penang và bầu trời hôm nay rất là đẹp. Trời trong xanh, nhiều mây nhưng mà không có mưa. Mình sẽ dẫn các bạn đi ăn một món của người Hoa, đó là dim sum. Ok, cái này là bánh bao xíu mại này. Đó, 3 cái. Và người ta cho mình để uống trà. Vì thì cái bánh bao này sẽ ăn với kiểu uống trà giống như người Hoa ấy. Nó có cái vị hơi ngọt xíu ở trong này nữa. Có cả tôm trong này nè. Trong này có thịt heo, có tôm. Cái này là cái gì đây nè? Cái này kiểu cái đỏ đỏ phía trên này như cái bột gì đó thôi. Rất là ngon. Lúc nãy mới chỉ là món khai vị thôi, bây giờ mới vô là món chính. Bây giờ mình có là há cẩu tôm nè, bánh bao lá hẹ và bánh bao thịt heo người ta bỏ trong cái muỗng ha. Này, đầu tiên mình sẽ ăn món há cẩu tôm trước. Đó. Nhìn hấp dẫn không? Có con tôm bên trong rồi. Có con tôm bên trong và có một ít là lá hành ở trong này nữa. Một cái như thế này á là 2 con tôm. Bây giờ mình sẽ thử bánh bao lá hẹ nhé. Đó, lá hẹ không nè, nhìn xanh lè. Thơm mùi lá hẹ lắm. Chắc là cái này á, bánh bao nó làm mỏng dính cái lớp bột á làm mỏng dính,
trong toàn là lá hẹ thôi chứ không có thịt hài gì trong hết. Bây giờ mình sẽ ăn cái món này nhá. Đó, món này gọi là món signature của trong quán đó. Có cái nước gừng trong này nè, để đứa lên đây. Ủa. Bỏ thêm tí vài thớ gừng vô. Đó. Can you go to him? Nấu quá. Nóng quá. Ngon quá. Cái này là bánh bao thịt heo. Đó. Một cái món gọi là nổi tiếng nhất ở trong quán này. Thì các bạn nếu mà tới đi đâu đó mà ăn dim sum thì nhớ thử món này nha, rất là ngon. Hiện tại mình đang đứng ở trước pháo đài Cornwallis với giá vé vào cổng là 20 ringgit, tức là khoảng 120.000 đồng tiền Việt Nam mình. Và pháo đài này tức là di sản còn tồn tại của thời thực dân Anh. Ok. Thì vô đây ấy, có một số khu vực người ta đang cải tạo lại, người ta bọc lại bằng những cái hàng rào tôn sau lưng mình này. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi xem xung quanh những cái khu vực nào có thể vào trong để tham quan nhé. Mình có một cái súng đại bác rất là to, thời của thực dân Anh còn để lại. Thì cái tường thành này á, là do một cái người Anh người ta sai, có tên là Fort Cornwallis. Thì cái khẩu đại bác này á, là được hướng ra ngoài biển này, các bạn thấy ngoài biển phía xa kia. Thì ngày xưa ấy là các trận chiến đều là thủy chiến hết. Khi mà một nước khác mà xâm lấn qua một cái nước nào đó thì người ta sẽ đi bằng tàu chứ không phải là đi bằng không quân giống như chiến tranh thế giới thứ nhất hoặc là thứ hai. Thì cây đại bác này ấy là để ngăn chặn những cuộc tấn công của quân Simla, tức là Thái Lan. Nhưng mà một điều rất đặc biệt của cái tường thành này ấy là nó chưa từng tham gia một trận chiến nào hết.
đang đứng ở cái quảng trường của Penang và phía sau lưng mình đây là một cái bia tưởng niệm những cái người chiến sĩ hy sinh trong các cuộc chiến ở tại Malaysia. Và đối diện cái tượng đài này là cái tòa nhà thị chính màu trắng. Đây là cái đài tưởng niệm của Penang này. Cái này có cái chữ số là 1914, 1918. Cái đài này ấy, là do cái người Anh xây để người ta tưởng niệm những cái người lính mà tham gia trong cái Thế chiến thứ nhất. Và sau này ấy, thì ngoài cái Thế chiến thứ nhất ra, người ta còn bổ sung và tưởng niệm thêm những cái người tham gia các cuộc chiến khác, mà những người lính đó là những cái con người của Penang. Mình sẽ thấy trên những cái bục này là World War One, tức là 1914, 1918, tức là Thế chiến thứ nhất này. Đây là Thế chiến thứ hai, 1939, 1945. Đây là sa giảm Burma. Burma có nghĩa là Myanmar đấy. Thì là sa giảm là Thái Lan, có nghĩa là những cái người mà tham gia vô cái tuyến đường sắt vào năm 1942, 1945, kết nối từ Thái Lan tới Miến Điện. Cái này là của Hội Cựu chiến binh ở Penang. Đây là một cái 1948, 1960, thì đây là một cái cuộc khởi nghĩa nổi dậy của người Malaysia đứng lên chống thực dân Anh. Và đây là 1963, 1966, tức là những cái người hy sinh mà chống lại sự xung đột giữa Malaysia và Indonesia. Và đây cũng thế, đây cũng là một cái cuộc khởi nghĩa nổi dậy của người Malaysia vào năm 1968 và 1990. Nó kéo dài rất là lâu, 22 năm. Và mình đi sang đây nhé. Đây là cái gọi là Penang City Hall, tức là tòa thị chính Penang. Nó được xây chắc cũng đã lâu rồi và người ta mới sơn lại theo cái kiểu sơn lại màu trắng này. Và mình nhìn thấy kiến trúc giống như là của người Anh, của châu Âu ngày xưa ấy. Và như các bạn thấy đó, Penang nói riêng và Malaysia nói chung đều đã từng bị thực dân Anh đô hộ, giống như Việt Nam của mình vậy. Việt Nam của mình đã từng bị thực dân Pháp đô hộ. Và khi mà những cái người nước thực dân đó xâm chiếm những cái lãnh thổ ở Đông Nam Á, thì người ta đồng thời người ta cũng xây dựng những cái công trình kiến trúc, và bây giờ mình có thể nói là những cái di sản của thực dân Anh, và người ta vẫn bảo tồn nó giống như một cái di tích về lịch sử. Trưa nay mình sẽ dẫn các bạn đi ăn món là Nasi Kandar. Đây là một cái món cơm truyền thống giống như món Nasi Lemak mà trưa hôm qua mình ăn. Và cái quán này là quán bán Nasi Kandar lâu đời nhất ở tại Penang. Như các bạn thấy đó, một hàng người xếp hàng. Nên sang đây ấy, là cứ phải là xếp hàng để được ăn ngon. White rice. White rice. Yes. Biryani rice. Have biryani rice. Very nice. Đây là món Nasi Kandar, món ăn truyền thống của người Mã Lai. Một đĩa như thế này thì có giá là 17 đồng 2, tức là khoảng 100.000 tiền Việt Nam mình. Bây giờ mình sẽ ăn thử cho các bạn xem nhé. Thì cơm này sẽ gồm có gà này, một quả trứng, rau súp lơ, và người ta rưới những cái nước sốt này lên phía trên.
thì mình ăn cái gì thì người ta sẽ cho cái đó. Ngoài gà ra thì người ta còn có thịt cừu, tôm, mực hoặc là gà nướng, thì rất là nhiều thứ. Thì mình thích ăn cái gì thì mình sẽ order cái đó thôi, và sau khi ra đó thì người ta sẽ tính tiền cho mình. Sau khi trả tiền xong thì mình lại bê cái đĩa cơm này qua một cái nhà bên cạnh cái chỗ lúc nãy mình mua cơm để mình ngồi, chứ ở đó thì người ta rất là chặt, không có chỗ để mình ngồi. Bây giờ mình sẽ ăn thử nhé. Đầu tiên là thử miếng gà nè. Đây là fried chicken, tức là gà chiên. Thử miếng cơm nhé. Nó có vị kiểu như giống như vị cà ri á. Rau súp lơ thì luộc vừa, tại vì có nhiều chỗ á thì cái rau súp lơ này ngó thép, chứ nếu mà luộc mà quá kỹ á, thì ăn nó rất là bở, hoặc là luộc mà chưa có chín á, thì ăn nó rất là cứng. Quả trứng nè, trứng gà. Thì ngoài trứng gà ra, ở đó người ta còn có trứng vịt muối nữa, hoặc là trứng gà chiên. Bữa cơm này người ta, cái nước sốt ấy không phải là một cái nước sốt đâu, mà rất là nhiều nước sốt người ta chan lên. Cả cái nước mà người ta hầm cái thịt cừu ra người ta cũng chan lên luôn. Ăn cái vị của nó là nó có vị cà ri, vị béo của dừa và vị cay. Thì bạn nào mà không ăn cay được á, có thể nói người ta là no spicy, tức là nghĩa là tôi không ăn cay. Sau khi ăn gần hết đĩa cơm ấy, thì mình có thể cảm nhận được hương vị của nó gần với món cơm cà ri của Ấn Độ. Nhưng mà món cơm cà ri của Ấn Độ ấy, thì cái hạt gạo nó dài, chứ không phải giống như hạt gạo này là giống hạt gạo của Việt Nam mình nè. Đó. Và cái nước sốt của họ chan quá nhiều đi, và cái nước của họ rất là nhiều gia vị, như đây mình ăn mình cảm thấy nó hơi ngán. Và phần vì gà này là gà chiên nữa nên nó cũng dầu mỡ nhiều. Hiện tại mình đang ngồi ở trong quán trà sữa Chagi, một cái hãng trà sữa mà trước đây đã gây tranh cãi rất là nhiều tại Việt Nam. Cuối cùng thì Chagi họ phải hủy chiến dịch mở cửa hàng ở tại Việt Nam luôn. Và ở đây thì ở Penang thì mình bắt gặp cái tiệm trà sữa này, nhìn ở ngoài nó cũng rất là dễ thương. Và cái trà sữa này mình đã có dịp uống ở Singapore rồi, và mình thấy nó cũng rất là ngon. Và hôm nay mình sẽ review lại cho các bạn nghe một cách công tâm hơn. Đầu tiên là về cái ly. Cái ly mình đánh giá họ thiết kế ly này rất là đẹp, mà vỏ nó dài dặn, và cái nắp này nó rất là xịn nha. Để mà đầu tiên là uống phải lắc. Nghe là có đá bên trong. Thì cái trà của mình là trà Jasmine Green Milk Tea, tức là trà bạc hà hoa nhài xanh, trà xanh bạc hà đó. Thì cái lượng đường của mình là gọi là 50%. Cái điều đầu tiên mình nói so sánh ở đây là cái hương vị, và nó có vị gọi là đúng là vị trà sữa, nó rất là đậm vị mùi sữa. Thứ hai là đậm vị trà hoa nhài. Và nhưng mà cái vị bạc hà mình chỉ nghe một chút the thôi, không có thơm vị bạc hà lắm.
Và đá người ta bỏ này cũng là không nhiều. Cái này nó khác với cái trà Chagi ở bên Singapore. Singapore thì người ta chỉ ướp lạnh thôi, người ta không có cho đá vô. Còn ở đây thì người ta cũng có cho một xíu đá, mình có thể nghe được tiếng đá bên trong. Và thêm một điều nữa, sau khi mình uống gần hết cái ly trà sữa này, đó là cái ống hút của cái trà sữa Chagi này nó làm rất nhỏ. Nó làm nhỏ và nó có 3 cái lỗ này. Khi mà mình uống trà sữa ở Việt Nam thì người ta thường làm có ống hút to để mình hút cái trân châu lên. Và trà sữa đây thì nó làm có mút nhỏ, và khi mình hút thì mình cần cái lực hút mạnh hơn. Và đây cũng là một cái thiết kế là người ta có ý đồ để trà sữa nó sẽ ở lâu trong cái miệng của mình hơn, và cái vị trà sữa mình sẽ ném nó kiểu như là mình thưởng thức nó được đầy đủ hơn. Nếu mà cái ống này nó to quá, mình hút phát mình nút luôn ấy thì mình không có cảm nhận được cái ly trà sữa nó ngon. Còn ở đây mình làm cái ống hút nó nhỏ thôi, mình hút từ từ. Đôi khi không phải thứ gì to cũng là tốt hết. Ok, thì món tiếp theo mình muốn giới thiệu cho các bạn trong buổi chiều ngày hôm nay đó là món sầu riêng Malaysia. Thì sầu riêng ở Malaysia rất là nổi tiếng, và nghệ thuật thưởng thức sầu riêng ở đây là nâng lên một cái tầm cao mới. Thì các bạn có thể thấy là có những quán ăn, có những shop là bán cà phê, nhưng mà ở tại Penang, Malaysia thì người ta có cả cái shop bán sầu riêng luôn, và mình có những cái bàn để mình ngồi tại chỗ mình thưởng thức sầu riêng. Đây là một cái quán lề đường, còn có những cái quán sang trọng hơn giống như những quán cà phê đó, vô đó là có điều hòa cho các bạn ngồi ăn sầu riêng. Và đây là một cái quán sầu riêng là nổi tiếng nhất ở Penang, thì bây giờ mình sẽ ăn thử nhé. Cái trái sầu riêng của mình là mình lấy một trái nhỏ khoảng 1 kg, và giá của nó là 68 ringgit, tức là khoảng 420.000 tiền Việt Nam. Đây. Đó. Người ta cho mình cái bao tay này, khăn giấy và một chai nước nhỏ để mình ăn xong mình có đồ uống luôn. Đó. Bây giờ mình sẽ ăn thử nhé. Thơm, rất là thơm nồng. Nên đi, tại vì cái con phố này là con phố bán sầu riêng, đi qua hai bên đường là mình đều ngửi tới cái mùi sầu riêng rất là thơm, và sầu riêng ở đây rất là ngọt. Tại vì mình cũng thỉnh thoảng ăn sầu riêng, thì khi mình ăn thì mình chỉ biết ăn là đó là sầu riêng thôi, chứ đâu có biết cái loại nào vô loại nào đâu. Nhưng mà vô đó là có rất là nhiều loại để cho mình lựa chọn, và mình nếu mà không biết thì mình hỏi luôn cái người bán thử là cái loại nào ngon, để hỏi là bạn thích ăn cái loại sầu riêng màu vàng hay là sầu riêng màu đỏ, thì mình nói là thích ăn màu vàng, thế là người ta đưa cho mình cái trái này luôn. Cái hộp nó cũng nhỏ này, không cái này có chút xíu hạt lép, cơm không. Ghê không? Đây là một cái muối cuối cùng. Muối này to này, ăn trước nha. Nói chung là mình đánh giá thường sầu riêng ở Malai ngon, tuyệt vời. Sau khi ăn xong thì mình gọi ra tính tiền, thì hồi nãy mình nghe nhầm, không phải là cái trái này không phải 1 kg đâu, là hơn 1 kg. Mình tính tiền ra là anh kia anh báo là 89 ringgit, tức là 550.000, thì mình hơi nhầm xíu nhé. Vừa rồi các bạn đã cùng mình khám phá Penang trong vòng 4 ngày 3 đêm, và mình tin chắc rằng Penang còn nhiều điều thú vị khác mà mình chưa khám phá hết. Và sau đây mình xin tóm tắt một số kinh nghiệm cá nhân sau chuyến đi Penang vừa rồi. Thì đầu tiên là phương tiện di chuyển.
thì các bạn có thể di chuyển trong toàn bộ hành trình của mình bằng Grab, tại vì Grab ở đây rất rẻ. Mình lấy ví dụ Grab đi từ sân bay về Georgetown, nơi khách sạn mình ở, thì khoảng 150.000, và đi lên Penang Hill thì khoảng là 60-70.000 thôi. Và cái thứ hai đó là SIM 5G, thì các bạn không cần roaming trước ở Việt Nam. Mình thấy là roaming trước ở Việt Nam thì khoảng 200-300.000 gì đó, nhưng mà chỉ được là tầm 5-10 GB thôi. Nhưng mà tại sân bay Penang thì các bạn có thể mua một cái SIM 5G với giá là khoảng 150.000 và dùng được 7 ngày và dung lượng tối đa là 100 GB. Và điều thứ hai mình muốn nói tới là ẩm thực của Penang. Penang là một vùng đất mà hòa trộn có nhiều sắc dân khác nhau, người Ấn có, người Hoa có và người Mã Lai cũng có. Ngay cả người Việt Nam sang đây làm việc và sinh sống cũng có một số người, không phải là quá nhiều. Và cũng có một số nhà hàng ví dụ như Sài Gòn Bowl, tức là bán phở bún miến theo kiểu của Việt Nam, thì mình có thể thưởng thức được những cái món ăn ngon. Và tùy theo khẩu vị của mỗi người thì các bạn đừng lo đồ ăn Mã Lai khó ăn. Và như các bạn thấy là trong chuyến đi vừa rồi mình đã ăn cũng khá là nhiều và thấy món nào cũng ngon và hợp khẩu vị của người Việt Nam chứ mình thấy. Và thêm một điều nữa là giao thông ở tại Penang. Thì giao thông ở tại Penang cũng hơi giống với giao thông ở Việt Nam. Nếu các bạn đi ở Singapore thì 100% người ta sẽ nhường đường cho bạn khi bạn sang đường. Ở Thái Lan thì 90%, nhưng mà ở Mã Lai, cụ thể là Penang, thì các bạn mỗi khi sang đường thì cũng phải chú ý quan sát, tại vì ở đây người ta sẽ không nhường cho bạn qua đường đâu. Và mình tin đối với những người Việt Nam giống như mình thì việc qua đường khi mà với cái dòng xe cộ như thế thì cũng là một điều rất là dễ dàng. Ở đây là một số ý kiến của mình đúc kết lại trong chuyến đi Penang vừa rồi. Các bạn nào mà cảm thấy còn có thắc mắc gì thì hãy để lại dưới phần comment và mình sẽ cố gắng trả lời trong thời gian sớm nhất. Nếu các bạn thấy thích video này thì đừng quên bấm like và ấn nút subscribe để theo dõi các hành trình của mình trong thời gian tiếp theo nhé. Cảm ơn mọi người.